quên rồi. Em không thấy được. Để đánh băng không? Đi làm gì đâu nhé. Anh đang nhóm lửa nhé. Ừ. Để riêng trong đây. Ừ. Mưa rồi sao? Mưa mà. Trời nó xe lạnh này. Nó đọc chuyện nó mùa đông. Hôm nay em làm nhiều không? Tầm 2 cây. 20 cây á. Có làm giò xào không? Anh đem nó xuống canh chưa? Được. Hôm nay lại mai mua thăn cũ đấy. Vào đây đây. Cây nhà em đó em trồng gần 6 mét ăn rồi mà. Cái giải to này. Mẹ ta. Thế đi mua nhiều quả. Mùa thì những năm nhiều lắm, mỗi năm rồi mất mùa. Không có. Những năm nhiều lắm. Mai là to. Mai cho em nhé. Mai gặp thêm phân. Anh đi nhá. Là thì chị có lắm. Mấy chỗ hàng ra cái khách hàng rồi đấy. Để dưới kênh nó lấy hàng của bác thì dẫn nó ra tận nơi thì bác chịu khó ra tận nơi thì đổ được khối chứ. Em mấy hôm em học của mẹ mà làm nhanh nhỉ, quen hết thạo hết rồi đó. Mấy hôm mẹ bảo em mà. Trước mẹ làm này suốt mấy chục năm này. Em mới về mẹ bảo em có được mấy ngày, 2 ngày như mấy. Có 2 buổi bảo đã thấy làm được xong rồi. Đây là 3 hôm rồi.
Mày bảo kỹ mà. Dặn từng tí một đấy. Giò ra bán khách ăn người ta khen không? Ừ, có mẹ. Ngày xưa mẹ làm giò mẹ bán nổi tiếng ấy. Giò mẹ làm ngon lắm. Bây giờ mẹ hướng dẫn em làm rồi em làm nhanh, học nhanh này, giỏi đấy. Cái này nó cũng dễ mà. Dễ thì thông minh thì mình cảm thấy dễ. Những người đấy biết, người mà không biết học mãi thì được cơ. Thịt dẻo này. Thì dẻo lắm. Thịt dẻo này làm nó ngon. Em thấy nó đèn xanh. Em xoay gần đi. Đấy. Anh ăn thái bên giò chứ. Ừ. Sáng nay anh đi lấy quần áo về em bán nhé. Em sẽ đi cùng lên để em bán. À thế à? Ừ. Xe lạnh rồi anh hỏi rồi. Anh hỏi được rồi. Nên lấy bán để gây quỹ từ thiện. Gây quỹ từ thiện chứ không mình cố hết sức thôi. Biết làm thế nào. Vận động mình nên vận động, còn đâu mình cố. Nhiều người ủng hộ lắm. Lấy cho anh nắp đây. Đấy sao anh cho em vào trong. Anh cho nổi luôn.
lắm, mình không có đủ khả năng, phải chờ các nhà hảo tâm người ta ủng hộ được đến đâu mình nó đủ chuyến thì mình mới đi được. Chứ Coi không là vừa cái bài xong. ừ. Chứ mình đi xa quá mà nó không đủ chuyến đi đem được ít quá thì cũng không đủ. Vậy là gì? Anh làm bị đều rồi. Không đều á. Này rồi nè, Để đây chứ. kiểm tra lại xem. Quá. Nóng quá. Đầu này phải cao. Phải đều, nó mới chín đều rồi. À, thế. Gì đấy? Em có bánh chưng để cho con ăn. Rơi chả Đây anh bóc rồi. chả chín lắm. Và cho các bạn ăn theo cũng vậy. Để ở nhà không. Các bạn dậy rồi. Để chưa gọi bạn vậy. Anh nhìn cho các bạn. Bánh nhà bác này gói ngon thật đấy. Ăn đi không? Đĩa bạch nhá, đĩa bạch thành cháy này, để không cho vào đĩa, để rửa chân tay nhé. Rồi ạ. Ở đấy mang đi nhỉ, anh ăn nhé. Anh ăn về đi học đi chưa? Và đi bán tải đi chợ nhé. Cần được rồi đấy bạn. Đấy rồi đầu xong thì xong cái chỗ này thì con bỏ ra đây xong cần để cái này vào đấy nhé. Để đấy con tí nó bà ăn thì bà ăn thì dán sau cho nó ngon nhé.
Cái này là cũng được đấy. Đấy, xong để cái đấy là để dùng để đàn bà ăn vào bán xong nó ngon lắm. Vâng. Đấy. Có sao nó về thì mày
Chào các chị nhá. Mình làm đâu rồi? Thành các cốc pha. Làm nhá, về đây.